kiếm gì ăn. Ui, oh my god. Oh my god. Ui, trứng đâu nhiều thế này. Ui. Thôi về thôi. Ui, kiếm được cái ăn rồi. Ui. Wow. Ngon đó. Mình đang đói có cái ăn. Cái gì đây? Em ơi! Ôi em ơi! Ôi đừng sao chị không làm hại em đâu. Ôi! Ra đây chị. Ra đây chị cho cái này nhanh. Chị không làm hại em đâu, chị không có ác cái gì đâu. Ra đây. Ra đây chị cho này. Ra đây, đừng sợ. Ra đây. Này. Lúc ấy chị nhận được ít trứng ở ngoài kia, cho này. Đấy. Ăn đi chị cho đấy. Đừng sợ nhá. Đây. Đấy, chị không làm gì đâu. Ôi, cho chị á. Ôi, chị cảm ơn. Ngon. Ngon đó. Em ăn đi. Chị ơi cứu em. Yeah. Ôi ra đi cứu em. Để tôi. Xong rồi. Trong đó có cái gì ở ngoài không? Con tôi làm sao? Vào đi. Tối lắm. Có gì anh ở ngoài anh ở chợ nhá. Vào đi. Tối lắm à? Cẩn thận đấy. Ôi cẩn thận đấy. Người ra đây. Ui. Em ơi. Ui. Cái gì đây? Ôi con, sao có cái dìu đây? Gì đâu, thấy một cái dìu này thôi. Có cái gì ở đây vậy? Không có gì cả. Ôi con. Có gì à? Vào cảnh sát làm đâu? Ôi, ê, cảnh sát lên vào cảnh sát nào. Vào kiểm tra nào.
my god, cái gì sau này? Oh my god. Có khi nào của Lái xe đi. Ôi sao đây? Trong nó to em định lấy ngay cái đuốc. Đuốc này. Ok. Được. Để mình cho sao? Kiểm tra đi. Cho nó kiểm tra đi. Ui anh ơi. Đúng rồi. Đây nào, đuốc này. Đuốc này. Đừng kiểm tra cho, thời gian ơi. Ui, tối lắm. Bà bị thoát mày ơi. Có gì đâu. Đi vào xem di chuyển ra đi, vô đây. Nó cái gì kìa, sợ lắm rồi. To. Đây. Mới vào kiểm tra. Kéo vào trong người. Chết. Ăn tô. Những người ơi. Thấy chưa? Oh my god. Ra đi rồi. Oh my god. Mình ơi, sao rồi? Anh ơi. Bây giờ nó canh giữ trong đây thì cứu người sao được sao? Đi kìa mọi người. Hai con. Di chuyển nó đi. Chú làm đi thôi. Tối lắm mày ơi. Ông ơi, không đâu. Oh my god. Oh my god. Không sao. Ôi. Ông ơi. Ôi. Hết con quần. Mày xích ra đi cơ nào. Cho ném vào rồi nào. Mọi người ơi. Cứu qua đi. Mới vào nào. Mau. Gabi!